Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Learn to Knit. Trong video này mình xin chia sẻ về những cái dụng cụ mà chúng ta cần chuẩn bị trước khi đan. Thì đầu tiên và quan trọng nhất không thể thiếu đó là kim đan. Thì bên cạnh kim đan chúng ta cũng có thể cần thêm một số những cái công cụ hỗ trợ khác để giúp việc đan của chúng ta trở nên dễ dàng hơn. Đầu tiên thì mình sẽ nói về kim đan. Thì trước khi các bạn mua kim đan, các bạn cần xác định được là các bạn muốn mua loại kim đan nào và kích thước là bao nhiêu. Thì nhìn chung có hai loại kim đan cơ bản, đó là kim đan thẳng và kim đan vòng. Về kim đan thẳng thì khi các bạn mua thì các bạn sẽ nhận được một cái bộ kim đan gồm có hai kim rời rạc nhau như thế này. Thì đặc điểm là một đầu kim đan nó sẽ nhọn, một cái đầu còn lại là nó tù và người ta bịt kín nó. Cái việc bịt kín này là dùng để ngăn cho những cái mũi đan ở phía cuối nó không bị tuột trong khi các bạn đan. Thì đây là cái bộ kim đan thẳng mà mình mua khi mà mình mới bắt đầu tập đan. Mình dùng nó để đan được hầu hết các vật dụng như là khăn choàng, áo hoặc là mũ. Thì khi các bạn dùng cái kim đan này để đan áo chẳng hạn thì chúng ta sẽ đan những cái mảnh rời rạc, và sau đó thì chúng ta sẽ dùng cái kim khâu vào lúc cuối để nối những cái mảnh này lại thành một cái chiếc áo hoàn chỉnh. Khác với cái kim đan thẳng thì cái kim đan vòng ở đây thì các bạn sẽ thấy là hai cái kim đan của nó sẽ được nối nhau bằng một cái nó sẽ được nối với nhau bằng một cái sợi dây ha. Đây như mình có ở đây thì nối với nhau một cái sợi dây như thế này. Thì kim đan vòng người ta sử dụng để đan những cái vật dụng mà có cái dạng hình tròn. Người ta đan nó thành một cái mảnh liên tục và không phải sử dụng kim khâu vào phút cuối. Thì ở đây mình có một cái ví dụ để mình cho các bạn xem. Thì mình sử dụng cái kim đan vòng, đây là cái kim đan vòng ha, hai mũi đan nối với nhau bằng một cái mảnh như thế này, và mình dùng mình đan thân áo len thì các bạn sẽ thấy là mình đan nó thành một cái mảnh liên tục như thế này. Và đến cuối thì mình không cần phải dùng kim khâu để nối lại nữa. Thì đó là lợi ích của kim đan vòng. Ngoài ra thì nó có một cái lợi ích khác nữa là cái dây nối của cái kim đan vòng này nó rất là dài và nó mềm. Thì các bạn có thể coi, các bạn có thể bẻ cong nó được. Thì như vậy là nó rất thuận tiện cho các bạn trong việc đan những cái vật có kích thước lớn, chẳng hạn như là chăn mền mà nó có thể chứa được nhiều mũi đan hơn. Và một cái lợi ích khác là chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng cái kim đan vòng này như cái kim đan thẳng ở đây. Do đó là theo ý kiến cá nhân của mình thì các bạn có thể đầu tư một cái kim đan vòng ngay từ đầu mà không cần phải mua kim đan thẳng. Thì nhược điểm của cái kim đan vòng là lúc mà mới bắt đầu đan thì nếu các bạn lúc đầu đan thì chúng ta chưa quen thì nó sẽ hơi khó khăn và bất tiện một chút. Nhưng khi các bạn đã quen rồi thì nó khá là thoải mái ha. Ngoài cái kim đan thẳng và cái kim đan vòng này thì nó có một cái loại kim đan khác. Nó là kim đan thẳng nhưng mà người ta thiết kế để đan vòng. Thì khi các bạn mua thì nó sẽ gồm là một cái bộ gồm có 4 hoặc là 5 kim đan ngắn như thế này. Thì ở đây thì mình có là một cái bộ kim đan gồm có 5 kim đan ngắn có chiều dài là 20 cm. Thì người ta dùng những cái này trong trường hợp nào? Đó là trong trường hợp mà các bạn muốn đan những cái bộ phận có dạng hình tròn nhưng mà là hình tròn nhỏ, giống như là chẳng hạn như là cổ áo hoặc là cổ tay áo hoặc là tất, thì dùng cái kim đan dùng cái bộ 5 kim đan này nó sẽ thuận tiện hơn rất là nhiều so với cái việc là các bạn sử dụng cái kim đan vòng. Thì nhìn chung thì cái bộ kim đan này nó sẽ gồm những cái kim đan mà các bạn để ý là cả hai đầu của nó đều nhọn hết, hai đầu của nó đều nhọn.
giúp cho điều này cho phép là các bạn có thể đan được các bạn có thể bắt đầu đan ở cả đầu này hoặc là đầu này đều được hết. Thì ở đây mình có một cái ví dụ để mình show cho các bạn. Thì ở đây mình dùng ở đây thì mình dùng để mình đan mình dùng cái bộ này để mình đan cái cổ tay áo ha. Thì khi các bạn đan thì các bạn sẽ thấy là khi mình đan á thì mình sẽ phân bổ những cái mũi đan vào 3 hoặc là 4 kim, vào 3 và 4 kim, và chúng ta xếp hình nó như thế này là hình tam giác hoặc là hình chữ nhật. Và sau đó thì chúng ta sẽ dùng cái mũi kim còn lại, chúng ta sẽ dùng cái mũi kim còn lại để chúng ta bắt đầu chúng ta đan. Thì chúng ta sẽ đan hết cái vòng ở đây. Sau khi đan hết cái kim ở đây thì cái kim này nó sẽ được giải phóng và chúng ta có thể dùng nó để đan đến cái thanh kim tiếp theo. Thì đó là tất cả những cái thông tin về kim đan. Ngoài ra thì mình cũng muốn nói đến kích thước của kim đan. Thì về kích thước chúng ta sẽ có hai thông số, đó là chiều dài và đường kính. Thì chiều dài và đường kính thì ở đây là mình có cái kim đan thẳng có cái chiều dài là 35 cm và đường kính của nó là 5 mm. Trong khi đó thì cái kim đan vòng ở đây của mình thì nó sẽ nó có cái đường kính, nó có cái chiều dài là khoảng 80 cm và đường kính của nó là 7 mm. Chọn kim có kích thước như thế nào á thì nó sẽ tùy thuộc vào việc là các bạn đan cái gì và sở thích của các bạn như thế nào. Nói riêng về đường kính của kim đan thì thường nó sẽ dao động từ 2 mm cho đến 10 mm. Thì ở đây mình có những cái kim đan vòng có kích thước có cái đường kính khác nhau ha. Chẳng hạn như là cái này là kim đan có đường kính là 3,5 mm nè, cái này là 2,5 hoặc là cái này là 5 mm, cái này là 6 mm, hoặc là cái kim đan này có cái đường kính khá là lớn, đó là 10 mm. Thì trong trường hợp mà các bạn chọn các bạn chỉ muốn mua một kim đan thôi thì kim đan có đường kính 4 hoặc là 5 mm là cái kim đan khá là phổ biến. Thì đó là tất cả những cái thông tin về kim đan mà mình muốn giới thiệu. Ngoài cái thông tin về kim đan thì mình cũng muốn chia sẻ thêm về những cái dụng cụ khác mình nghĩ là nó cần thiết khi các bạn đan. Đầu tiên đó là thước dây. Thước dây nó trước đây thì khi mình đan á, thì mình chỉ có ước chừng thôi, mình ước chừng. Sau đó thì sau khi mình đan gần hết mình mới phát hiện ra là cái mũ mình đan nó quá rộng đi, hoặc là cái mũ mình đan nó quá chật so với kích thước của cái đầu của mình. Nhưng mà sau đó thì mình thấy là khi mình có cái thước dây thì mình chủ động hơn trong việc đó rất là nhiều. Thì các bạn sẽ thấy là dùng cái thước dây thì chúng ta sẽ biết được là các bạn sẽ đo là cái kích thước cái vòng cái kích thước đầu của chúng ta là bao nhiêu, thì chúng ta sẽ biết là chúng ta cần phải đan cái mũ có chiều dài là bao nhiêu, và từ đó chúng ta sẽ tính được là chúng ta cần phải lấy bao nhiêu mũi và chúng ta đan bao nhiêu vòng. Hoặc là trong trường hợp các bạn đan áo len chẳng hạn thì dùng thước dây thì các bạn cũng sẽ biết được kích thước của, ví dụ như là chiều dài của áo, hoặc là chiều dài của tay áo, hoặc là chiều dài của vai. Thì nó khá là thuận tiện, cho nên mình nghĩ là cái thước dây thì các bạn nên mua khi mà các bạn đan ha. Ngoài ra một cái dụng cụ cũng cần thiết khác đó là kim khâu. Thì chúng ta sẽ mua những cái kim khâu có kích thước lớn hơn cái kim khâu áo bình thường ha, để chúng ta có thể luồn sợi len vào. Thì cái kim khâu này được sử dụng lúc nào thì chúng ta có thể sử dụng nó để chốt mũi đan nè, chúng ta cũng có thể sử dụng nó để nối những cái mảnh lại với nhau trong trường hợp các bạn
dùng kim đan thẳng, hoặc là chúng ta dùng để khâu vai áo chẳng hạn, vân vân. Thì cái này cũng khá là cần thiết. Trong trường hợp mà các bạn đan khăn tròn thì các bạn chỉ có ý định đan khăn tròn thì cái kim khâu này nó không cần thiết, các bạn không cần thiết phải mua. Rồi bên cạnh đó thì mình muốn nói đến cái marker, tức là chúng ta dùng để đánh dấu. Cái marker này mình nghĩ nó cũng khá là cần thiết trong trường hợp là ví dụ như các bạn dùng để đánh dấu cái mũi đan bắt đầu nè, hoặc là các bạn dùng để đánh dấu những cái chỗ mà các bạn cần phải tăng hoặc là các bạn giảm mũi khi mà các bạn đan những cái vật phức tạp như là áo hoặc là mũ chẳng hạn. Các bạn thì dùng cái marker nó có một cái lợi ích là các bạn không cần phải ghi nhớ. Khi các bạn dùng marker thì khi các bạn thấy cái marker thì các bạn biết là chỗ đó tôi cần phải tăng mũi, hay là tôi cần phải giảm mũi. Thì ở đây là mình mua những cái marker bằng nhựa. Nếu như các bạn không thể mua cái này thì mình có một cách để các bạn có thể tự làm marker, là các bạn dùng các bạn dùng len nữa, xong rồi các bạn quấn lại các bạn buộc nó lại thành một cái hình tròn ha. Rồi bên cạnh này thì ở đây thì mình có là những cái kim đang dùng trong cái đan vặn thừng. Trong trường hợp mà các bạn đan những cái khăn tròn hoặc là áo mũ mà có cái họa tiết vặn thừng á, thì mình nghĩ là các bạn nên mua kim này. Nếu các bạn không mua được thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng những cái kim dư ra để các bạn đan. Cho nên là cái này cũng không bắt buộc lắm. Và trong trường hợp mà các bạn không có ý định đan vặn thừng thì chúng ta cũng không cần phải đầu tư. Ở đây thì mình có cái bộ đếm. Ở đây thì có bộ đếm. Thì thực ra là mình thấy nó xinh thì mình mua thôi, chứ mình không có sử dụng nhiều lắm. Các bạn thay đổi cái số ở đây để các bạn biết được là mình để ghi nhớ là các bạn đã đan bao nhiêu dòng mà các bạn không cần phải nhớ trong đầu. Thì cái này mình nghĩ là không cần thiết. Các bạn có thể dùng marker để các bạn đánh dấu là các bạn đã đan được bao nhiêu vòng, hoặc các bạn cũng có thể dùng thước dây. Thì đó là tất cả những cái thông tin mà mình muốn chia sẻ về những cái vật dụng mà các bạn cần phải chuẩn bị trước khi đan. Thì mình hy vọng là cái video này nó sẽ hữu ích cho các bạn mới bắt đầu tập đan. Mình xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong cái video kỳ tới.